Nếu các bạn là những người tập trung cao độ và đều đặn mỗi ngày thì cái kết quả học tập, làm việc của bạn luôn đạt ở mức khá, mức tốt. Đa số mấy cái bạn học dở, làm việc kém chất lượng, hiệu quả công việc thấp thường là những người hay bị sao nhãng, kém tập trung hay là mất tập trung trong quá trình làm việc. Làm một việc gì đó mà các bạn chú tâm, tập trung cao độ thì cái chất lượng công việc của các bạn cũng khá là cao, rất là uy tín. Và dĩ nhiên là bạn sẽ rất được trọng dụng trong những công việc quan trọng. Tập trung là một cái đức tính vô cùng quý giá mà ai ai cũng cần phải có. Vậy thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách để lấy lại sự tập trung và tăng sự tập trung trong quá trình học tập và làm việc. Nếu đây là lần đầu tiên các bạn xem video trên kênh Trí Tuệ Trẻ thì hãy dành ra khoảng tầm 5 giây để nhấn vào cái nút đăng ký. Ngoài ra các bạn nhấn thêm vào cái biểu tượng chuông thông báo bên cạnh để nhận được thông báo sớm nhất các video hàng tuần. Và đó cũng chính là nguồn động lực để mình tiếp tục ra những bài giảng có ý nghĩa hơn nữa. Ok ha. Vậy thì bây giờ mình sẽ đi vào cái cách đầu tiên giúp các bạn tập trung hơn trong học tập và làm việc. Và đặc biệt là tập trung vào những công việc quan trọng, những việc có ý nghĩa, có giá trị trong cuộc sống của chúng ta. Vậy thì cách làm này là gì? Đó chính là sắp xếp các công việc theo thứ tự ưu tiên. Nghe xong tiêu đề chắc có nhiều bạn tò mò là ưu tiên như thế nào đúng không? Và các bạn cứ yên tâm, không có gì mà phải vội vàng hết. Có phải là mỗi ngày trôi qua thì các bạn lại có một cái danh sách các công việc cần phải hoàn thành trong ngày đúng không? Và làm như thế nào để hoàn thành tốt nhất, nhanh nhất thì ai ai cũng muốn đạt được. Buổi sáng có một số bạn thì thường ghé vào quán cà phê, uống một ly cà phê và chơi một vài trận game trước khi vào công ty làm việc. Họ chơi rất là hăng say, rất là hứng thú. Thì lúc này họ tập trung 100% vào cái việc chơi game. Khi đến giờ thì họ vào công ty, ngồi vào bàn làm việc. Nhưng lúc này trong đầu óc của họ chưa chuyển hoàn toàn vào công việc. Và những cái cảm xúc, những hình ảnh trong game nó vẫn còn lưu lại. Và như vậy họ sẽ mất một khoảng thời gian để loại bỏ hết những cái hình ảnh ấy ra khỏi đầu. Như vậy thì sự tập trung của họ vào công việc nó đã bị giảm đi đáng kể từ cái việc trước đó mà họ đã làm, đó chính là cái việc chơi game. Mình sẽ thêm một cái ví dụ nữa cho các bạn dễ hiểu ha. Đối với các bạn là học sinh, sinh viên, ví dụ ngày hôm nay các bạn có 2 việc cần phải giải quyết. Việc thứ nhất là đọc trước và làm thêm một số bài toán dạng nâng cao. Thì việc này mình xếp vào việc ít quan trọng. Việc thứ hai là ôn tập để chuẩn bị kiểm tra 45 phút môn ngữ văn. Thì việc này mình xếp vào việc quan trọng. Vậy thì để hiệu quả nhất, theo các bạn, mình nên làm việc nào trước? Việc này coi vậy chứ nhiều bạn mắc sai lầm lắm rồi nha. Đặt trường hợp, nếu bạn làm bài tập toán trước và ôn tập môn ngữ văn sau. Nếu bạn thiết kế công việc như thế này, bạn tập trung 100% vào công việc học toán, thì sự tập trung của bạn vào công việc ôn tập ngữ văn nó đã bị giảm đi đáng kể, chỉ còn 40 đến 50%. Và cái việc ôn tập môn ngữ văn nó sẽ trở thành một cái công việc rất khó để mà tập trung, tại vì bạn đã dành 100% sự tập trung cho cái việc học toán. Còn chưa kể đến trường hợp bạn gặp những cái bài toán khó, bạn mất quá nhiều thời gian mà vẫn chưa giải được, thì lúc này tâm lý của các bạn nó sẽ bị chi phối cảm xúc. Vậy thì bạn còn cảm xúc đâu nữa mà viết văn. Vậy nên cái việc sắp xếp thứ tự các công việc cứ nghĩ là nó đơn giản, nhưng vô tình nó lại vô cùng quan trọng, quyết định đến toàn bộ hiệu quả công việc của bạn. Vậy để thực hiện công việc có hiệu quả thì các bạn nên thiết kế lại. Việc nào quan trọng hơn, ta nên ưu tiên làm trước, hoặc dành những cái khoảng thời gian mà bạn cảm thấy hào hứng, tập trung nhất để mà thực hiện. Và đặc biệt, trước khi làm những việc quan trọng, bạn đừng làm những cái việc gì mà nó ảnh hưởng đến cảm xúc, hoặc là nó mất quá nhiều sự tập trung vào đó. Mà bạn nên làm những cái việc nhẹ nhàng và nghe những bản nhạc mà bạn yêu thích. Cách thứ hai là tạo môi trường không bị sao nhãng. Một trong những cái lý do chính gây sao nhãng, mất tập trung là đến từ cái môi trường xung quanh của bạn. Các bạn thử một lần làm việc học tập tại phòng khách, khi mà tivi, nhạc đang mở to và các thành viên trong gia đình của bạn đang trò chuyện, thì lúc này bao nhiêu âm thanh như tiếng nói, tiếng cười, tiếng tivi, tiếng nhạc nó cứ vang vọng trong cái tai của bạn. Vậy thì sẽ rất là khó để các bạn tập trung vào công việc và học tập, thậm chí là các bạn không thể tập trung được. Và một hình ảnh khác cũng khá là quen thuộc là trong thời đại công nghệ hiện nay thì chúng ta thường xuyên bị sao nhãng bởi những cái thông báo trên Zalo, Facebook hay những cái mẫu quảng cáo bắt mắt mà xuất hiện tràn lan trên các mạng xã hội. Thì để tập trung vào làm một cái việc duy nhất là cái điều vô cùng khó. Không phải là lúc nào chúng ta cũng kiểm soát được cái sự tập trung của mình. Ví dụ khi các bạn đang học tập, đang làm việc rất là hăng say, thì bỗng nhiên tin nhắn, cuộc gọi ting ting nó tới, rồi các bạn ngồi trả lời tin nhắn, hay là các bạn ngồi tám chuyện 5 phút, 10 phút, thậm chí quên luôn là mình đang học tập hay là đang làm việc. Như vậy trong môi trường mà có điện thoại
có laptop bên cạnh thì các bạn làm việc cũng kém hiệu quả đi. Vậy nên để tạo và duy trì được sự tập trung trong khi học tập và làm việc, các bạn nên xây dựng cho mình một cái môi trường học tập và làm việc riêng biệt, đủ ánh sáng, yên tĩnh và thoáng mát. Trong điều kiện không có điện thoại, không có laptop, chỉ có các dụng cụ cần thiết để học tập và làm việc. Lưu ý là trong quá trình học tập và làm việc, các bạn chợt nghĩ ra cần phải làm cái gì đó thì các bạn nên ghi lại vào quyển sổ và tiếp tục giải quyết cho xong cái công việc hiện tại. Còn các công việc kia thì sau đó mình sẽ tiến hành thực hiện sau. Lợi ích của cái việc học tập và làm việc trong cái môi trường này chính là các bạn hoàn thành công việc cực kỳ nhanh và hiệu quả công việc cũng rất là cao. Và đặc biệt là các bạn sẽ phát triển được khả năng tập trung của mình. Hello các bạn, chúng ta đến với bước 3, đan xen giữa thời gian làm việc và thời gian nghỉ ngơi. Thay vì các bạn ngồi từ 7 đến 8 giờ một ngày làm việc liên tục cho đến khi hoàn thành công việc, thì các bạn nên chia nhỏ cái khoảng thời gian này thành nhiều cái khoảng thời gian khác nhau, đan xen giữa làm việc, học tập và nghỉ ngơi. Bởi vì bộ não của chúng ta nó không hoạt động giống như một chiếc máy tính, mà bộ não của chúng ta nó cũng cần phải có thời gian để nghỉ ngơi, để chúng trở lại cái trạng thái tối ưu nhất có thể. Để chính xác và đều đặn thì các bạn nên sử dụng đồng hồ đếm ngược thời gian. Các bạn cài đặt sẵn khoảng tầm 25 đến 30 phút và các bạn sẽ bắt đầu tiến hành làm việc liên tục cho tới khi đồng hồ reo lên. Sau đó các bạn hãy nghỉ ngơi tầm 5 phút. Thời gian này thì các bạn có thể nghe nhạc, tập thể dục hay làm những cái điều mà mình thích. 5 phút nghỉ ngơi thì lúc này bộ não của các bạn đã được thoải mái, thư giãn hơn và trở lại với trạng thái sẵn sàng hoạt động trơn tru như cái lúc ban đầu. Như vậy thì các bạn lại tiếp tục công việc trong một trạng thái tràn đầy năng lượng. Các bạn cứ lặp đi lặp lại cái chu trình này khoảng tầm 4 đến 5 lần thì lúc này cơ thể của bạn bắt đầu mệt mỏi và bắt đầu kém tập trung. Vậy nên các bạn nên dành một khoảng thời gian dài hơn để cho nghỉ ngơi tầm 15 đến 20 phút để cho cơ thể của các bạn có thể trở về trạng thái bình thường ban đầu. Như vậy thì bạn có thể tỉnh táo trong suốt quá trình làm việc. Phương pháp này không những giúp cho các bạn có đủ năng lượng để hoạt động cả ngày mà không cảm thấy quá mệt mỏi, giúp cho các bạn nhìn nhận và giải quyết các vấn đề một cách đơn giản hơn, mà nó còn tăng tối đa sự tập trung của các bạn vào công việc. Và dĩ nhiên là chất lượng hiệu quả công việc của các bạn ngày càng được nâng cao. Hy vọng sau khi xem video này thì các bạn sẽ lấy lại, duy trì và tăng sự tập trung để đạt được hiệu quả cao trong học tập, trong công việc và trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại.